Xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với những trải nghiệm tiếp theo của mình tại Kazakhstan nhé. Thì hôm nay mình với Thảo đang có mặt ở đây là một cái ngôi làng cách thành phố lớn nhất Almaty của Kazakhstan là 130 km. Thì hôm nay thì mình với Thảo sẽ đi vòng vòng quanh cái cuộc sống ở làng quê ở Kazakhstan thì xem như thế nào các bạn nhé. Thì Kazakhstan là cái đất nước mà giàu có nhất ở Trung Á này, và diện tích của nó là 2,7 triệu km vuông, rất là lớn các bạn ạ. Việt Nam mình là có bao nhiêu? 334.000 km vuông thôi. Mà dân số ở đây là có 20 triệu người thôi các bạn. Nên là cái đất nước này là cái đất nước mà cái mật độ dân số là thấp bậc nhất, kiểu hàng đầu trên thế giới luôn đấy. Đất rộng người thưa các bạn ạ. Các bạn có thể thấy là nhà ở đây thì người ta đây, nhà cũng chỉ kiểu như là nho nhỏ kiểu này thôi này, chứ không kiểu như là cái nhà 2-3 tầng to như là ở làng quê, ví dụ như đặc biệt là cái ngoài Bắc của mình ấy. Kazakhstan nhìn cái bình quân đầu người nó hơn Việt Nam rất nhiều, nhưng mà khi mà các bạn về cái chỗ vùng làng quê ở đây thì thấy là nhìn không bằng Việt Nam mình nhỉ? Chắc chắn là không bằng Việt Nam mình rồi. Ừ. Ở những cái thành phố thì đây là một trong gọi là cái nước mà giàu có ở cái vùng Trung Á so với là những cái nước mà trong những cái nước mà Liên Xô cũ. Nhưng mà mình thấy là cái gì, nếu như mà đi ra đường á, mà nếu như bạn không ở trong những cái thành phố lớn á, thì bạn không nhìn thấy người đâu. Ở đây rất là thưa thớt, nhà cũng là lụp xụp nữa, kiểu nhà cấp 4 cũng không có 2 tầng đâu, ít 2 tầng đó. Nhà theo kiểu xây cũng giống ở Việt Nam, có mái tôn, hai mái che. Công nhận nhìn cái nhà kiểu ở chỗ này là cũng thấy là cũng khá là nghèo các bạn ạ. Nhìn bên ngoài thì có vẻ là nghèo, nhưng mà cũng thể đây là một cái phong cách sống của người ta ấy. Tại vì nhưng mà nhìn như vậy thì nó yên bình, nó không ồn ào. Thật sự luôn á, tại vì lúc mà đi trên đường mà đi về đây á, cảm giác là hai đứa mình đang đi cái kiểu gì á, đi không biết nói chuyện với ai, cũng không có hỏi được ai, cũng không có nhìn thấy người lang thang trên đường. Chỉ có hai đứa. Kiểu như những cái nhà như này này nhỉ, đi ngoài người ta cứ kiểu đóng cửa kín cổng cao tường các bạn, mặc dù đây là cái vùng quê. Có những cái trải nghiệm khác của những cái người mà người ta đã đến đây, người ta có đánh giá là Kazakhstan là một cái đất nước mà rất là buồn các bạn ạ. Thì khi mà mình đến đây lần thứ hai thì mình cũng cảm nhận là như vậy. Đi vào trong cái khu làng quê này thì bọn mình rất là mong chờ những cái mà kiểu như những cái sinh hoạt, những cái đời sống kiểu như của người dân ấy. Nhưng mà hôm nay ở đây cũng là ngày thứ hai rồi, nhưng mà mình với Thảo đi cũng xung quanh hết rồi, nhưng mà thấy nó kiểu nó không được sôi nổi cho lắm các bạn. Chắc là một phần ảnh hưởng là do thời tiết nữa. Lạnh quá, mọi người ở trong nhà. Ở đây á, người ta cũng dùng khí đốt để làm ấm á, tại do thời tiết ở đây là nó lạnh nó quá mọi người, thì bắt đầu nó trở qua mùa đông á, thì nó còn xuống 3-4 độ, âm mấy chục độ đấy. Ban đêm hiện tại thì chắc ở tầm trong vòng 2-3 tuần nữa là nó sẽ lạnh hơn nhiều. Anh cho dễ thương quá. Đang với con luôn nha. Con nào màu trắng đẹp vãi. Ui. Dễ thương này. Dễ thương. Ở đây thì mùa đông ở Kazakhstan là một tầm tháng, hơn tháng nữa là nó xuống âm độ đấy các bạn. Âm mấy chục độ cũng có luôn. Thì quay trở lại cái việc đó, thì ở trong nhà thì người ta sử dụng khí đốt á, với lại là ga để mà sưởi ấm. Thì mọi người thấy có nhìn cái đường ống nè, người ta dẫn ga vào nhà nào cũng có hết. Cái chỗ mà nhà nghỉ bọn mình đi vào mà để nghỉ hôm nay ấy, thì nó cũng có kiểu như là cái khí ga này nó dẫn vào phòng ấy để nó sưởi ấm hàng ngày ấy. Hôm qua mà trời mưa lạnh tầm tã, mà mưa xuống ngày hôm qua là buổi tối xuống còn tầm khoảng 2 độ các bạn ạ. Nhưng mà khi mà bên trong có sưởi ấm thì bọn mình có thể là quần đùi áo cộc mặc cũng được ấy. Cái sàn nhà nó ấm luôn nhỉ. Mà bước chân xuống cái sàn nhà, nhưng mà cái sàn nhà nó ấm. Đúng rồi. Bình thường thì mình thấy là nhiều người ta sẽ dùng máy sưởi, phát sưởi ở trong cái phòng thôi, có nghĩa là ở trên thôi. Nhưng mà ở đây á, là người ta sưởi ngay cái tầng ngay cái tầng dưới luôn. Là cái bàn chân của mình đi nó ấm luôn. Kazakhstan là cũng rất là nhiều tài nguyên khí đốt, dầu mỏ đấy các bạn.
Nên là ở đây những cái kiểu như là những cái khí đốt như này nó cũng rẻ ấy. Nên là nhà nào cũng có khí đốt để dùng các bạn ạ. Và đường ống này nó bắt hết tất cả các nhà nha. Đây, bên này cũng có này các bạn. Đấy. Ai mà thích kiểu như là lớn tuổi một chút thì mình nghĩ là sẽ rất thích cái cuộc sống kiểu này á. Nó kiểu nó êm đềm, nó nhẹ nhàng. Nhưng mà nếu mà ai mà trẻ thì ở đây mình nghĩ là sẽ buồn. Tại vì cũng không có cái gì cả ấy. Ngôn ngữ ở Kazakhstan thì dùng tiếng Nga nhiều nhỉ? Dùng tiếng Nga, cùng người ta cũng có là ngôn ngữ Kazakh, nhưng mà vì về cái yếu tố lịch sử các bạn, trước kia Kazakh là thuộc Liên Xô ấy, nên bây giờ tiếng Nga là rất là phổ biến ở Kazakh các bạn ạ. Còn đâu cái tiếng Kazakh thì lại ít phổ biến hơn tiếng Nga. Đi đâu cũng người ta cũng nói được tiếng Nga hết đấy các bạn. Bây giờ dù hôm nay là trời nắng đẹp hơn nhưng mà mình với Thảo đi là cũng rất là lạnh các bạn ạ. Cóng tay cóng chân luôn này. Lạnh á? Lạnh nhiều á, gió nữa. Đấy, nhà nào cũng thế này nhỉ, không có nhà nào to kiểu nhà lụp xụp. Lụp xụp. Thì cái cổng vào người ta cũng làm rất là lụp xụp các bạn ạ. Bù lại cho với lại những cái nước khác thì ví dụ như là mấy cái nước khác mà người ta chăm chú về nhà cửa giống như ở Việt Nam mình. Chăm chú về nhà cửa nhiều. Cái xe này là từ kiểu thời Liên Xô ấy. Mấy cái xe kiểu thời Liên Xô bây giờ vẫn còn này, lâu lắm mới thấy cái xe kiểu vậy. Xe giống như xe chở quân đội lính. Xe quân đội đấy. Hồi xưa. Xe đấy rất là thông dụng cái thời mà thời xưa các bạn. Đấy, giờ cứ hai đứa lang thang đi khám phá là cuộc sống làng quê ở Kazakhstan như thế nào để cho các bạn có thể là hiểu, nhìn một cái góc nhìn rõ ràng hơn các bạn ạ. Nhiều khi thành phố thì công nhận mình tới thành phố Almaty thì thấy là mọi người rất là kiểu như là khá giả, đi đường xá thì sạch sẽ, điện xe các thứ thì đi lại cũng thuận tiện. Nhưng mà khi bắt đầu là đi rời khỏi cái thành phố lớn là rất là khó khăn các bạn ạ. Đặc biệt như mình đi về Select đây này, cái chỗ mà thị trấn này đây thì đi xa thì bọn mình phải đi taxi. Mà đi từ đây mà sang những cái chỗ khác thì mình hỏi cái anh chủ khách sạn thì anh bảo là rất là ít xe các bạn ạ. Tại vì thường xe, không có tàu, cũng không có xe bus. Tại vì thường đa số ở đây là mọi người là đi kiểu như là tự túc, xe riêng ấy. Nếu mà ai mà đến Kazakhstan thì cái phương tiện mà mình thấy phổ biến nhất là có thể là đi thuê xe ô tô, rồi có thể là tự lái thì đấy là rất là dễ dàng. Nhưng mà hiện nay thì mình không biết lái xe nên mình cũng không có thể nào thuê được. Khi mà đi vào cái ngôi làng mà nhìn nó vắng tanh vắng ngắt như thế này ở Kazakhstan thì mình lại nhớ là hơn 1 năm trước, gần 2 năm trước là mình đi ở Tajikistan các bạn ạ. Thì mình cũng đi qua một cái ngôi làng rất là đẹp, người ta kiểu như là cũng xây đẹp hơn thế này ấy. Nhưng mà đi vào không thấy một bóng người cơ, chỉ thấy là người già và thi thoảng lác đác vài kiểu trẻ em ấy. Thì khi mà mình hỏi ra thì mới biết là cái làng ở Tajikistan đấy là đa số là thanh niên là đều là sang Nga đi làm hết các bạn ạ. Người ta không có ở nhà. Thì mình nghĩ đoán một phần thì trong cái ngôi làng này đây thì nhìn qua thì cũng có thể là người ta một là thanh niên các thứ thì người ta sẽ lên thành phố người ta làm việc. Và thứ hai nữa người ta sẽ đi sang Nga để người ta đi làm xa đấy các bạn. Người ta cũng đi xe ô tô là chính các bạn ạ. Và đấy, các cái xe vàng kia nhìn cũng rất là cổ. Chỗ này đây mình thấy bán mấy cái đồ mà kiểu như là truyền thống của Kazakhstan này. Thì giờ mình sẽ thử vào xem là ăn uống, xem có món gì lạ lạ ăn không. Bánh mì thường rồi các bạn. Bánh mì thường thôi. Ở trên này có mấy cái bánh mì, bánh nóng nhưng mà chắc là bây giờ người ta chưa có làm hay sao ấy. Hello. English. I check. Chỗ này là cái quầy bán thịt cừu các bạn, đi vào ngửi sặc mùi thịt cừu luôn. Phải bán thịt cừu à? Thịt cừu. Bên này người ta ăn thịt cừu cũng nhiều lắm các bạn. Mình đi bộ tới cái chỗ này giống như một cái chợ làng đó mọi người ạ. Thì cái chỗ này giống như là cái chỗ mà đông đúc nhất mà mọi người tập trung rồi đó. Chứ đi trên đường không thấy ai hết. Đi trên đường ít nhất là cũng có vài người
Lạng bóng tới đây đi chợ nhỉ? Đi trên đường bọn mình đi từ nãy giờ phải gần 1 tiếng rồi nhưng mà không kiểu nó điều hưu lắm các bạn. Hello. Anh bảo không quay phim nữa. Hay là ở đây chắc người dân đây những cái bảo không thích quay phim cho lắm nhờ. Tôi thử vào bên trong xem sao. Thử xác thực xem sao. À, bên này như có cái bánh. À không phải. Bánh gì? Không, người ta thấy kiểu như là nhớ bữa trước là đi sang bên Uzbek là ăn cái bánh kiểu xông xa nó làm ở trong cái lò kia kìa. À. Thử xem. Đâu? Manti mà. Xông xa? Manti, manti. Xông xa. Manti mà. Má cảo. Giờ mình sẽ thử vào đây xem là anh bán bánh gì. À đây là roti. Roti. name. Yes, sir. Mesa. One. À nóng các bạn này. Bên dưới là có lò này. Ah brother, can I see? À. Mình nhớ không nhầm là cái lò này là người ta làm bánh, người ta kiểu như ộp vào trong cái thành này các bạn. Thì cho các bạn xem cái cách anh làm bánh như nào nha các bạn nhé. Đó. Ôi, ấm bên ngoài mà tay kiểu lạnh buốt luôn. Có cái bánh ấm này đã thật đấy. Thấy không? À hiện nay là hết rồi nhưng mà các bạn thấy cái về Việt đen kia không? Thì anh sẽ nướng, anh ốp cái này vào này. Đó. Thank you. Thank you. Đó, bánh này. Thử ăn cho các bạn nhé. Nhưng mà cái ấm bên dưới nó lò kiểu nó vẫn phả lên đấy các bạn. Ấm không? Tay lạnh cho gần vào đây nó ấm quá. Ôi, nhìn này. Wow. Nhân gì? Nhân thịt. Thịt cừu. À. Trong này là nhân thịt cừu với cả thịt cừu băm với cả cho hành vào các bạn. À. Đó, giờ mình với Thảo sẽ thử nhá. Dạ. Rất là ngon các bạn. Bánh này bữa trước mình đi ở vùng Trung Á, mình đi xong mình cũng rất là nhớ bánh này. Trong thơm mùi thịt cừu với cả hành kiểu hành tây á. Và cái đặc biệt nhất nữa là cái lần này mình đi vào ăn vào kiểu như vào mùa lạnh ấy. Nên ăn cái này đúng hợp này. Các bạn thấy khói bốc không chưa? Nhìn đã không? Nhiệt độ bây giờ tầm khoảng 5 độ thôi các bạn ạ. Ngon nhờ. Sợ thịt cừu cơm với lại là mỡ. Làm gì có cơm? Có hạt cơm mà. Tôi có đâu? Hả? Có hạt cơm mà. Hạt cơm trắng trắng nè. Trộn với hành tây. Không biết phải hạt cơm nhỉ? Mỡ. Mỡ cừu. Kiểu người ta cho mỡ cừu vào để cho nó béo cái độ trong cái nhân bên trong các bạn. Các bạn nhìn bên chân nhân bên trong nó không kiểu nó không khô ấy, nó rất là nhiều nước bên trong này. Nước là từ cái nước mỡ của cừu các bạn. Nhưng mà vì ảnh hưởng là vì thời tiết nó lạnh đó, nên là mọi người ở đây ăn mặn một chút. Đúng không? Cái lớp vỏ ngoài thì rất là giòn ngon nhưng mà ở trong thì hơi mặn nè. Vẫn còn nước và kiểu thịt á. Ra Bò ăn nóng giòn ngon. cái này giống như cái gì ta? Giống như ở Việt Nam mình có cái gì ta? Bánh bao chiên. Bánh bao chiên thì nó vẫn kiểu khác. Bánh bao chiên khá là bên này mình dùng bột mì nhiều. Bột mì nhiều và thứ hai nó kiểu nó nướng bánh các bạn, nó không phải là chiên. Chiên thì nó sẽ giàu mỡ hơn. Còn bên ngoài đây là bột mì kiểu bánh mì bình thường thôi. Wow. $350 đúng không? 350 đồng là không hơn chứ. Là tầm 18.000. Tầm 18.000 tiền Việt cho một cái bánh này các bạn. Cũng rất là rẻ thôi. Hai hôm nay đi vào trong cái làng này thì mới thấy là cái chỗ này là cái chỗ đông nhất đây các bạn. Đây là cái chỗ đông nhất rồi đó. Tập trung nhiều người. Ở
Ở đây bánh mì ở bên Kazakh người ta làm theo kiểu này các bạn. Wow. Bắp luộc. Cả cái bánh mì rất là to luôn này. To như cái mâm luôn các bạn. Có bắp luộc, bắp luộc. Chồng mua cái đôi này là đi hợp lý đó. À, bên này kiểu lạnh nó Lạnh có á. thiết đúng không? Với là Mong chống dạ. nước nữa. Mua đôi này hợp lý á. Cái đồ màu xanh dễ thương nha. Trời mùa đông đến người ta bán toàn cái ủng kiểu ủng dày á. À. Ủng cao. Bánh mì kìa, chẳng. À bánh mì à? Có muốn ăn không? Có cơm trộn nha. Có Nổi muốn ăn tiếng nha. À palop. Đây là giống như là một cái khu mà gọi là gì tập trung của mọi người á, nên nó học sinh, sinh viên, rồi mấy bạn trẻ này cũng gặp nhau ở đây để đi chợ, để gặp mặt nhau á. Có mấy bạn chào kìa. Hello. Hello. How are you? You are from? Vietnam. Vietnam. I'm from Kazakhstan. Yeah. You can speak English? Speak English? Yes, yes. Good. 50-50. Good, good, good. What's your name? How old are you? Peter Ruslan. How old are you? I'm from Khan. Now, Sakhan. how old are you? How old? I'm 15 years old. 16. 16. Everyone 16? yes, yes. And it's 17. 17. 17 years old. Mấy bạn này còn rất là trẻ, rất là nhỏ con. So, no school today? Yeah, college. In the college now. Ủa, mấy bạn này vào college sớm nhờ? College là cái gì? Là học cao đẳng rồi. Наш Шараганский, идите сюда. Take a picture. Thank you. So, YouTube. Просто подпишись. Have Thank you. It's the first time you saw Vietnamese? I follow the YouTube жоқ та просто. It's the first time you miss Vietnamese? Нихуя не понял. No? Okay. Wait. Wait minutes. Переводчик одушил. Yeah, она So all of you can speak Ruski? Yes, yes. Các em, đây là lần đầu tiên các em gặp người Việt Nam đúng không? Вы первые встречаете вьетнамцев? Да. Yes, yes. Вы только негры. Anh chị đến từ Việt Nam và về Kazakhstan lần thứ hai. Откуда вы приехали, вернулись в Казахстан во второй раз? И вернулись в Казахстан. Нет, мы родились в Казахстане. Как будет? Kazakhstan rất là đẹp, người dân rất là hiền hòa, anh chị rất thích. Wifi. Ngồi nói chuyện với các em đấy, xong mời các em đi vào trong này đấy, thưởng thức những cái đồ mà có sẵn trong chợ đấy các bạn. Đấy. Thì không biết là quán này sẽ có món gì đây. Nhưng mà các em rất là thân thiện các bạn nhá. Nhưng mà trong này thì thấy có bánh mì này, gọi pizza. những bạn gái bạn của em không? 3 донера за... Нет, 4, да. Đây trong này có món cơm là con cơm gọi là palop với các bạn. Cơm kiểu cơm ăn cùng với thịt cừu này và những cái rau người ta kiểu đảo ăn cùng với dầu các bạn. Các bạn thấy dầu đây rất là kiểu như là nhiều dầu trong này đấy, cơm truyền thống này. Ok, giờ mình sẽ ăn thử món này các bạn nhé. Sit. Đấy, sau khi mà múc cơm xong anh sẽ cầm tay ra kiểu như là lấy thịt lên để cho 1, 2, vào 3, 4. Order for all, okay? Language. Translation. Нам совесть не позволяет. Cơm này thì khác những cái cơm truyền thống như ở Việt Nam mình ăn này. Cơm này No problem. No problem. Yes, no problem.
các em hãy gọi những món ăn ngon ở đây cho anh chị cùng thưởng thức nhé. Ở đây nó chả có gì nhỉ? Пожалуйста, заказывайте здесь вкусные блюда, чтобы ваши thank братья you. и сестры могли насладиться ими вместе. Okay? Okay. Everyone. You order 1, 2, 3, 4, 5. Order everything. Trong này có cầm thêm món kiểu bánh Chị chưa bao giờ được ăn bánh thử. cuộn thịt này các bạn. Em hãy gọi cho chị ăn nhé. Я никогда раньше не Я никогда раньше не пробовала. Пожалуйста, позвоните мне, чтобы съесть. Ok. Они сейчас будет купить курт. À ok. Yes, Con, yes. money. Нет, у них есть. Cái bên ngoài nó làm kiểu cái bột mì mà nó Money, cause friend, buy for friends. Anh trai này cực kỳ nhiệt tình. vào thấy thân thiện không, mấy anh em gạ vào thấy mấy em cũng nhiệt tình vào đây ngồi nói chuyện tâm sự, chia sẻ xem là cái cuộc sống ở cái làng này như thế nào các bạn. Với các em bảo là đi vào trong này thì thanh niên trong làng lớn tuổi là sang Nga là cũng nhiều các bạn. Mấy em đều vẫn đang còn tuổi đi học và mọi người vẫn còn ở đây. Nhưng mà về cuộc sống ở đây thì mọi người nói là cũng không có gì đặc biệt. Nói chung là không có gì nhiều, không có gì hoạt động. Nếu như mà muốn đi mà có những cái chỗ nhà hàng ngon hoặc là những cái mà cái chỗ mà đặc biệt hơn á thì phải đi ra những cái trung tâm thành phố á. Rất là xa, cách đây 2 tiếng. 2 tiếng lấy xa. Xa quá mà. Vừa nãy các em mua cho cái này là gọi là cái cớt đấy các bạn. Cái này làm từ sữa bò xong là làm khô lên đó, khô phơi bây giờ nó cứng như đá này. Đấy các bạn nghe chưa? Đây, cái này đôi giờ là vỡ đầu luôn đấy, bẻ đầu luôn các bạn ạ. Còn ăn này thì nó kiểu như ăn nó mặn mặn, nó kiểu như là cái kẹo nó làm khô vậy thôi. Nhưng mà làm đây từ là một sữa. cái thú vui, cũng là cái món ăn vặt của người Kazakhstan. Theo như Thảo thấy là cái món này giống y chang là kẹo sữa bò dắt. Ở Nepal mà Thảo với là Giáp đã từng đi bộ với lại đã từng ăn thử, là một cái món mà kiểu là người ta bỏ vào miệng ăn giống như kẹo cứng và để cho nó tự tan trong miệng ra nhỉ. Rất là cứng luôn, cứng như đá vậy đó. Mấy em mua cho ăn thử. Này. Đập như cục đá các bạn. Các em mới nói là ở đây không phải là ngôi làng các bạn, đây là thị trấn nha các bạn nhé. Nhưng mà thế nào mà mình kiểu mình nhìn cái khung cảnh đây nhìn nó điều hưu như một ngôi làng vậy các bạn. Thì các em ấy ở chỗ khác thì nhà thì cách đây tầm khoảng 30 cây cơ, nhưng mà lên trên này là học cao đẳng các bạn ạ. Đấy thì bây giờ là mình sẽ đi, thank you. Mình sẽ đi dọc vào trong này tham quan một tí xong là sẽ đi về các bạn ạ. Thì tầm này là chiều tầm 4 giờ rồi, nhưng mà mùa đông là trời tối rất là nhanh, mọi người sẽ tranh thủ bán. Đây, bây giờ là ra cái ăn xong thì thấy cũng đang dọn hàng gần hết rồi đấy các bạn. Nhìn cái thị trấn mà nhìn điều hưu nhỉ? Ít người quá, thưa thớt quá, mọi người đi đâu hết. Cảm giác là không có ai. Nếu như mà chắc là đi vô mấy cái dãy đường giống như lúc nãy á, mà mọi người mà lần đầu tiên tới đây là mọi người sẽ nghĩ là giống như cái làng ma. Nhưng mà không có ai á. Mà so với cái mật độ ở Kazakhstan, cái ngôi làng này là khá là lớn rồi các bạn nhé. Tại vì mình nhìn trên Google Maps là người ta kiểu nhiều ngôi làng, nhiều cái chỗ mà nó còn ít người hơn đấy. Có như vừa mình nói là có nhiều người ta đến Kazakhstan, người ta đi du lịch thì người ta cũng nói là Kazakhstan là một cái đất nước thực ra là rất là buồn các bạn. Tại vì nó cũng ít cái mà để, tại vì người quá ít mà các bạn, đa số đều là cái chỗ đất mà người ta bỏ hoang thôi. Đấy. Ý là tại vì do cuộc sống ở đây nó người ta cũng nhẹ nhàng đầm thấm á, kiểu nó
êm đềm quá nên cảm giác là mọi người thấy là giống như là không có ai, rất là buồn tẻ. Nhưng mà người ở đây người ta thích cuộc sống như vậy. Sống đâu quen đấy mà. Bên này dễ quần áo. Đây bán quần áo nhiều. Mua thêm mấy đôi tất với lại mũ len nha. Mua đi. Có cái mũ len này ấm hẳn các bạn này. Đấy, mình chốt được cái mũ này rồi đeo luôn, nó không lạnh quá. Mà bây giờ là tháng mấy à? Tháng 11 à? Tháng 10. Ui, mới tháng 10 thôi các bạn. Mới bắt đầu là đầu đông thôi mà các em vừa bảo là ui, đến tháng 12 thì thôi rồi, đừng có nói nữa, cực kỳ lạnh luôn. Bao nhiêu? 40 độ chồng ạ. Âm 40 độ á? Vừa các em bảo thế à? Ui giời. Từ âm 30 cho tới âm 40 độ. Ôi, trời ơi. Đến cái tầm đấy thì đúng là thôi chắc chỉ ở nhà thôi quá. Hết chợ rồi các bạn này. Đấy, Kazakhstan thì vùng làng quê mà cái thị trấn khá là lớn thì đấy, các bạn nhìn nó cũng chỉ như thế này thôi. Assalamu alaikum. Ok, giờ chúng ta sẽ đi về nghỉ ngơi thôi. Thì ngày mai thì mình với Thảo sẽ đi khám phá những cái chỗ vùng làng quê khác để cho các bạn hiểu rõ hơn về cái cuộc sống ở làng quê Kazakhstan nhé. Hẹn các bạn vào ngày mai. Đây là bò khô nhà mình làm, đảm bảo về chất lượng, an toàn và giá cả phải chăng. Nếu ai có nhu cầu thì có thể là đặt hàng của mình qua số Zalo mình ghi bên dưới đây. Mình có thể giao hàng trên toàn quốc. Anh em đặt hàng ủng hộ mình nhé. Bò khô. Bò khô. Chào buổi sáng tất cả các bạn. Hôm nay thời tiết rất là đẹp, trời nắng và kiểu lạnh nghe các bạn. Nhưng mà có nắng này cảm tưởng đi ban ngày thì khá là ấm. Và hôm nay bọn mình trên hành trình là tiếp tục đi về những cái làng xa xôi ở trong Kazakhstan này để tìm hiểu về cuộc sống của người ta như thế nào các bạn ạ. Và để thuận tiện cho cái hành trình ngày hôm nay thì đấy vẫn như vậy thì mình có một anh nhờ một gọi là thuê một anh riêng để anh ấy chở cho mình và Thảo đi khám phá cho nó thuận tiện các bạn nhé. Và đường đi bây giờ bọn mình đang đi rất là đẹp. Mà trước mặt mình đây là những cái dãy núi tuyết bây giờ là và đang chuẩn bị đang vào mùa đông này. Đây là những cái dãy núi tuyết bây giờ nó có tuyết trên núi rất là đẹp. Và nhìn hai bên là đa số là đều kiểu như là không có người sống này. Đấy, diện tích Kazakhstan rất là lớn mà cái mật độ nó thưa nên là cái cảnh mà họ như kiểu như hoang mạc, kiểu bán hoang mạc như này, kiểu không có người sống rất là nhiều. Ok, thì không biết hành trình hôm nay sẽ có gì thú vị ở đây thì hẹn các bạn một lát nữa nha. Bọn mình đang có lịch trình đi về một cái ngôi làng cách chỗ bọn mình cái làng Selek hôm qua là 160 km. Người dân Kazakh thì cũng có rất nhiều những cái như là cái phong cách sống của người ta ở ngoài những cái vùng làng quê ấy, là người ta sống theo kiểu du mục các bạn, từ thời xưa đến tận bây giờ. Thì như các bạn đây có thể thấy là một cái đàn cừu chỗ này chắc là phải hàng ngàn con cừu quá các bạn này. Đây là hàng ngàn con cừu luôn đấy. Người ta chăn thả ở đây cho nó đi nó ăn này. Đấy, đang giữa cái thảo nguyên này. Đấy, các bạn thấy bên này có một cái anh đang đi cưỡi ngựa và đi theo là hai con chó đi cùng ấy, là để cho như là đi chăn cừu đấy các bạn. Và khi mà lùa cừu thì người ta sẽ lùa bằng những con chó. Wow, một cái khung cảnh đi chăn cừu. Kiểu đúng là dân thời xưa người ta sống đây với kiểu du mục rất là nhiều. Người ta bây giờ vẫn còn sống như vậy. Tại vì cái chỗ đất đai ở đây thì cũng là toàn thảo nguyên mênh mông cả ấy các bạn. Đây là vào mùa đông nên là các bạn không thể nào thấy được những cái thảm cỏ nó xanh tươi ấy. Nhưng mà khi vào mùa xuân ở đây thì cỏ ở hai bên này sẽ rất là đẹp. Đấy. Các bạn thấy chưa? Đấy, cưỡi ngựa ở giữa thảo nguyên rất là hoành tráng, rất là đẹp. Anh này là đang cưỡi ngựa. Anh này đang cưỡi ngựa để đi chăn nguyên một cái đàn cừu rất là lớn ở đằng kia. Đúng rồi. Đúng rồi. Rusty red on her shoulder, I was cleaning her shoe.
when it clicked on the trot over in the bright morning dew. We brushed and we braided dandelions and chewed. It was a mutual arrangement we both saw into. Đi vào cái chỗ mà ngôi làng trên này thì bắt đầu là bây giờ vẫn chưa tới đâu, nhưng mà tầm khoảng 60 cây nữa cơ. Đến đây cái thì địa phận này thì tuyết rơi nhiều rồi các bạn. Đấy, hai bên đường thấy có tuyết trắng xóa luôn. Một ngôi làng nho nhỏ bên đường này cũng rất là giống cái ngôi làng ở Salt Lake các bạn. Kiểu những cái nhà ở đây nó cũng làm nhỏ nhỏ như vậy. Đấy, đi có thêm mấy chục cây mà làng trên này thì nó tuyết rơi này. Через 350 метров поверните направо. Đây, chỗ này cũng là một cái góc làng khác ở trong Kazakhstan đây. Thì trên đường đi thì bọn mình dừng trong này để gọi ít đồ ăn để ăn này. Giờ là buổi trưa 1 giờ chiều rồi các bạn. Đây. Tối qua chắc tuyết rơi đây cũng nhiều cả. Nhìn ngôi làng này cũng thưa thớt người và cũng kiểu rất là bình yên các bạn nhé. Phong cách đây kiểu chung ở Kazakhstan như vậy đấy các bạn. Cái quán ở đây người ta bán cả đồ nướng này. Đấy. Đó. Đồ nướng người ta để sẵn ở đây này. Nấm này, thịt bò, thịt gà này. Thịt chắc là thịt bò quá. Ai thích ăn gì thì có thể là đi vào trong này ăn. Thì Thảo đang ở trong này để gọi đồ, mình tranh thủ là mình lượn lờ ra bên ngoài một chút. Ở chỗ bên này đây mình thấy có cỡ hai cái lều du mục này các bạn. Nhà đây khóa cửa hết rồi các bạn. Nhưng mà dù sao đấy cũng là một cái trải nghiệm rất là hay. Kiểu như là để mình biết là đấy, một cái vùng cái lối sống của người Kazakh ở vùng quê thì người ta như thế nào. Tuy nó buồn thôi nhưng mà nó là cái hay đối với bản thân mình. Đôi khi không hay thì nó cũng là hay mà, đúng không các bạn? Bữa ăn đơn giản và truyền thống tại một cái ngôi làng trên đường bọn mình đi đây. Thì chỗ này là có mì, kiểu mì ống, mì Ý và thịt bò và cà chua. Cái này là cái gì nhỉ? Thịt gì đấy? Cũng thịt bò. Thịt bò với cả khoai tây các bạn. Ok, mời tất cả các bạn cùng ăn nhé. Rồi chúng ta lại tiếp tục khám phá tiếp. Trời ơi các bạn ơi, khung cảnh rất là tuyệt vời, rất là đẹp. Trời ơi. Ở đây rất là đẹp lắm mọi người ạ. Nhìn cái cảnh tượng này hai vợ chồng lại nhớ là hồi xưa đi ở Nepal đó mọi người. Là đi kiểu giống như là gì ta? Off-road. Gì? Off-road ngồi sâu xa đúng rồi. không? Đúng rồi, nhưng đúng mà cái đợt này là tại vì ở đây á người ta mới đầu mùa của mùa đông thôi, nên tuyết nó vẫn chưa dày, xe vẫn còn đi lại rất là dễ dàng, và kiểu là ban ngày nó vẫn còn có nắng ấm á. Nhìn đẹp thơ mộng, có suối đi ngang qua cái cầu này. Nhưng nhìn cái khung cảnh này thôi, bao nhiêu muộn phiền trong người là khi mà đến đây nó tan biến hết các bạn ạ. Một khung cảnh rất là đẹp và thơ mộng. Thảo nói là ở nắng ấm vậy thôi, nhưng mà khi mà ngồi trên xe là không, kiểu như là không có gió thì nó ấm thôi. Nhưng mà xuống đây là mình mặc áo này một lát là cóng tay luôn đấy các bạn nhá. Thì hiện tại là nhiệt độ ban ngày của nó là cũng được 3-4 độ gì đó. Thì nói chung là nó âm độ nên nó có tuyết. Và nhưng mà nhìn cái cảnh này quá đẹp. Quá đẹp. Nhìn là thơ mộng nhỉ. Chào nhau ở đây. Tìm ngược sáng quá.
Nhớ hồi xưa đi bộ nhảy xuống tắm suối mọi người ạ. Suối mà nước suối được 5 độ C xong rồi nhảy xuống tắm. Tại hồi xưa đi bộ ở Nepal á là có mấy ngày liền không tắm được mà nhìn thấy suối là mừng á. Hai vợ chồng nhảy xuống tắm. Tắm dưới suối xong lên đứng rung lại cãi. Cái suối ở Nepal bọn mình đi ấy, nó vào bữa mà bọn mình đi vào cả mùa hè các bạn, mà mùa hè mà suối trên đấy nó kiểu nó lạnh cóng luôn đấy. Tại trên dãy Himalaya á mọi người. Nói chung là nhìn những cảnh tượng này thì nhớ rất là nhiều về những cái kỷ niệm mà hồi xưa hai vợ chồng đi bộ cùng với nhau đi trekking ở dãy Himalaya ở Nepal. Nhưng mà không biết Thảo cảm nhận sao về những cái làng quê ở Kazakhstan này? Ở đây á, nếu như mà mọi người mà những ai mà thích thành phố theo kiểu city life á thì chắc chắn là mọi người lên đây 1 hoặc 2 ngày thôi là mọi người sẽ cảm thấy chán, tại vì ở đây không có gì hết, chỉ có được cái view thôi. Cái view nó triệu đô một lần nhìn nó thấy là nấy. Nhưng mà những ai mà thích cuộc sống mà kiểu nhẹ nhàng, thư giãn, êm đềm, kiểu rất là yên tĩnh á, thì đây là một cái nơi mà gọi là cái gì rất là gọi là dành cho những người mà thích yên tĩnh. Nó đẹp, cảnh tượng rất là đẹp. Mà làng cây đây nó rất là thưa. Nó phải đi bao nhiêu cây mới có một làng các bạn? Gấu trong bụng mẹ được thấy tiếc lần đầu tiên. Em sắp chào đời rồi, chào đời vài tháng là bọn mình cũng cho em đi khám phá thế giới cùng luôn. Mà nước trên này sạch nhỉ? Nước sạch. Và chắc bây giờ là bọn mình lại tiếp tục hành trình nhỉ? Đi khám phá vào những cái làng quê gần đây nữa để nhìn cho tập này, để cho các bạn nhìn để thật rõ luôn thế nào là làng quê Kazakhstan như thế nào các bạn nhé. Cho các bạn hình dung rõ một phần luôn. Đấy. Cuộc sống ở đây rất là êm đềm mọi người ạ. Nó sẽ khác cho những cái trải nghiệm mà lúc trước mà Thảo với lại Giáp đã từng đi, là đi những cái nơi mà thám hiểm rất là nguy hiểm, rồi những cái vùng sâu vùng xa, hoặc là những cái đời sống mà mọi người nhìn thấy ở trong rừng, hoặc là những cái bộ tộc, bộ lạc. Nhưng mà lần này thì ở cái đất nước này á, thì nó sẽ không có những cái để mà mọi người nhìn thấy nhiều, nhưng mà Thảo với Giáp sẽ cố gắng chia sẻ những cái view, những cái cuộc sống êm đềm ở đây, những cái món ăn truyền thống mà ai cũng có thể ăn được. Nói chung là đi khám phá thế giới mà các bạn, không phải là cứ lúc nào cũng vào trong rừng, trong rú, không phải lúc nào cũng trong thành phố. Thì nó phải hài hòa tất cả với nhau, nhìn được tất cả mọi góc cạnh của từng nơi mình đi qua. Không những làng quê, thành phố, bộ lạc, rồi dân tộc, rồi đủ các thể loại. Các bạn có thể nhìn trên kênh của mình các bạn nhé. Nên là các bạn đừng quên là đăng ký kênh của mình để có thể là đấy, nhìn nói chung là tất cả các cuộc sống khắp nơi trên thế giới các bạn nhé. Bây giờ mình với Thảo mới đi tầm 30 nước thôi, thì vẫn còn hơn 160 nước nữa là bọn mình chưa đi cơ. Nên là còn rất nhiều cái điều thú vị khác trên hành trình này mà các bạn chưa được từng thấy nhá. Đấy, ok, hẹn các bạn một lát nữa vào những cái ngôi làng tiếp theo nhá. Giờ bọn mình lại đi tiếp tục đây các bạn ơi. Chỗ này đây có một cái chỗ mà cũng một xóm một làng trong này người ta đang sống đấy các bạn. Và đặc biệt cái là mình nhìn ở đây có rất nhiều những cái nhà người ta làm bằng cái lều theo kiểu du mục ấy. Đấy, chỗ này phải tầm xóm này chắc là phải tầm 20 nhà người ta đang sống ở đây các bạn ạ. Nhưng mà hiện nay khi mà mình trước mặt mình khi mà mình đi vào đây thì lại không thấy ai ở nhà. Không biết người ta đi đâu hết rồi, hay là tầm này người ta đi làm các bạn ạ. Đây, các bạn nhìn này, đó. Những cái nhà rất là thú vị ở đây. Đấy, nếu mà sống kiểu xa xa thành phố một chút thì các bạn rất dễ bắt gặp những cái nhà người dân người ta sống kiểu như thế này đây. Mấy con lều du mục ở đây. Đấy. Chỗ này là cái quầy chỗ để ăn uống này. Không thấy ai đang sống ở đây các bạn. Thấy khóa cửa hết rồi. Đằng xa kia mình thấy có mấy người ta đang kiểu đang làm việc gì đấy, kiểu đang đào trồng cây thì vậy. Nhưng mà đa số đây không còn ai các bạn.
Những cái nhà ở đây là những cái mái các bạn nhìn thấy giờ nó cũng màu trắng rồi này. Kiểu tuyết nó rơi giờ nó cũng đọng lên cái mái nhà. Giờ nó màu trắng này. Nhìn cảnh rất là thơ mộng đúng không nhỉ? Ừ. Hành trình mà đi sang Kazakhstan này thì bọn mình nói chung là cũng đã tìm hiểu trước thì biết là Kazakhstan là một cái đất nước rất là rộng lớn ấy. Nhưng mà để mà thực sự mà để tham quan mà tìm hiểu những cái kiểu như gọi là cái văn hóa mà nó gọi là cảm tưởng là theo mình cảm tưởng gọi là thú vị, ví dụ như là khác nhau ấy thì mình thấy là ít các bạn ạ. Thì đa số ở Kazakhstan này thì mình thấy là thường có những cái cảnh như là hồ này, thác nước này, rồi những cái khu trượt tuyết này thì nó có. Đấy. Và có những cái lễ hội nó đã qua rồi. Từ lớn tháng 9. Ví dụ như lễ hội cưỡi ngựa này. Rồi đầu năm Tết ở đây nữa. Nhưng mà Tết ở đây qua tháng 3 rồi. Nên không có ở lại đây được. Đấy, nên khi mà đi về mà Kazakh này thì thực sự là mình sẽ không dành quá nhiều thời gian ở Kazakh các bạn ạ. Bọn mình chỉ dành vài ngày thôi. Thực sự là mình thấy vài ngày đi ở Kazakh là khá là đủ rồi. Ở đây đẹp, sống nó yên bình quá. Đằng trước bọn mình đây có một cái hồ rất là đẹp. Đây mình sẽ cho các bạn coi nha. Đấy. Wow. Đẹp không các bạn này. Đây, hồ nước trong xanh gì luôn các bạn nhá. Đấy, đằng xa kia có cả những cái thuyền người ta đi dạo trên hồ này các bạn. Tự nhiên cái cảnh hồ sau này đẹp mà mình nhìn mình cũng đẹp trai theo các bạn ạ. Staying at home, turn off the phone, I will listen to you. You lay in the sheets, you hold on to me like I'm already gone, and whisper your words like secrets written in an old moleskin. Look up above, the sunlight seems like it is gonna break in, and something ain't right. Yeah, something ain't right. Đây là công viên quốc gia dãy núi là Cherian. Đây là một cái dãy núi này các bạn nhìn này. Nằm trong công viên quốc gia thì ở đây cũng là cái điểm để mọi người đến đây tham quan ở phía nam của Kazakhstan các bạn nhé. Đấy thì cái dãy núi này thì nó dài là tầm mấy chục cây nhỉ? 50 cây đúng không? 50 cây nó dãy núi như này này. Đấy. Này nằm đi trên đường đi về nên hai vợ chồng ghé vào. Hai vợ chồng ghé vào để xem thử. Tại vì ở đây nó cũng rất là hoang vắng. Nó không có ai hết. Nhưng mà nó nằm trong gọi là cái khu bảo tồn quốc gia. Cái dãy núi này cũng khá là giống cái dãy núi gì mà mình xem trên internet bên Mỹ ấy. Cái dãy núi gì ấy. Đấy, thì anh chị nào mà ở bên Mỹ có thể là xác nhận cho mình được không? Cái dãy núi gì bên Mỹ nhỉ? Đấy. Hình như là có lưu đây nè. Cái gì Grand hay cái gì đó. Đấy. Ngồi đây ngắm những cái ánh hoàng hôn cuối cùng trong ngày các bạn ạ. Đấy thì về Kazakhstan các bạn ở đấy đi vòng vèo mấy trăm cây từ Almaty từ hôm qua đến hôm nay thì đấy nó cũng chỉ có vậy thôi. Nhưng mà nó cũng không có gì đặc sắc nữa. Rộng lớn chỉ có cái view thôi à. Đúng rồi. Đi trên đường toàn kiểu thảo nguyên mênh mông không à. Đấy thì giờ 90% của đất nước này là thảo nguyên. Không có gì. Đấy, cho Thảo cầm máy quay giờ mình sẽ quay cho các bạn xem những cái đoạn flycam, những cái giây phút cuối cùng trong ngày. Đấy. Cuối cùng trong ngày ở Kazakhstan. Đấy thì đây cũng là một cái trải nghiệm cuối cùng của bọn mình ở Kazakhstan các bạn ạ.
Sau một ngày rất là dài thì hai vợ chồng mình đi khám phá những cái vùng quê và rất là xa xôi của Kazakhstan. Thì bây giờ buổi tối nay tại vì nguyên ở ngày hai vợ chồng chỉ ăn rất là ít và rất là đói bụng hiện tại bây giờ, mà cũng không có thể quên được là giới thiệu cái ẩm thực của người Kazakh cho mọi người biết. Thì hiện tại là hai vợ chồng đang ở một cái nhà hàng cũng khá là nổi tiếng, làm những cái món ăn truyền thống của người Kazakh. Thì hiện tại là mình đang có những một số món ăn rất là truyền thống ở đây, thì mình muốn giới thiệu mọi người ăn những cái món rất là ngon, rất là truyền thống theo kiểu người Kazakh người ta ăn từ xưa tới giờ. Đó, thì đầu tiên là mình sẽ có món súp. Súp này là súp đậu lăng, nó gần như là giống như là cái món lentil súp đó mọi người. Thì bây giờ mình ngoài cái món súp này ra thì người Kazakh cũng có một cái loại súp nữa, đó là súp mà hầm thịt bò hoặc là thịt cừu, giống như là cái canh hầm ở Việt Nam mình á, người ta cũng nấu nhạt và người ta cũng bỏ hành và bỏ thì là ở trong đó, y chang giống canh Việt Nam vậy đó. Nhưng mà hiện tại thì mình muốn order cái súp này thì tại vì muốn cho nó lạ thì mình ăn cái món súp này, tại vì món súp này Việt Nam mình không có. Món thứ hai ở đây á, là mình có cái món đây là chị nha. Đẹp tối nay đây là cơm trộn xương bò. Cơm trộn xương bò thì đây là đúng với nó là giống như cơm chiên ăn với tất cả các loại xúc xích. Mọi người có thể thấy là đây là có thêm xúc xích ngựa nữa mọi người ạ. Xúc xích ngựa ngon. Đúng rồi, đây có xúc xích ngựa và cái xương tủy bò ở đây người ta nướng lên mọi người. Thì lát nữa mình ăn là mình sẽ lấy cái phần tủy xương ra để mình ăn. Và cái phần cơm trộn ở đây thì người ta sẽ nấu rất là ngon với nhiều loại gọi là cái gì ta? Rau củ quả. Mấy cái hạt khô á, hạt trái cây khô á, ví dụ như là nho nè, rồi mơ nè, thì người ta sẽ rang lên và người cái ta món này là món palop ấy. Palop thì đặc trưng của người ta là ăn là người ta sẽ cho thêm những cái quả như là nho các thứ vào ăn. Đúng rồi. Là giống như palop, nhưng mà cái món này đặc biệt hơn là tại vì có cái tủy xương nướng đó, và không thể thiếu là cái món manti. Thì giống như lần trước mà mình đã giới thiệu mọi người manti là giống như cái món momo của người Nepal á. Người ta cũng nhân thịt ở trong đó và nhân rau củ ở trong đó, thì tùy theo mọi người có thể chọn. Nhưng mà cái nước sốt thì nó sẽ khác. Ở đây là nước sốt cà chua nước sốt chấm cà chua. Và trong bữa ăn hàng ngày của người Kazakh là không bao giờ thiếu bánh mì nha mọi người. Bây giờ mình sẽ ăn thử cái món súp ở đây. Đúng là cái món súp giống y chang là súp lentil đó mọi người, nấu đúng y chang cái kiểu vậy luôn. Nhưng mà cái món này á, thì nếu như mà người Ấn Độ người ta sẽ bỏ bột cà ri rất là nhiều và nhiều cái loại spice trong đó thì nó sẽ cay hơn và nó nồng hơn. Cái này á, thì giống như là súp mịn, giống như súp bí đỏ, giống như súp gì ta? Bà bầu này là có ngày là đủ chất dinh dưỡng đấy các bạn. Thảo thích ăn lentil súp rất là ngon. Cái này nó không có nồng giống như ở Ấn Độ, tại vì nó không có bột cà ri, rất là ngon. Lúc nãy á, đi ở ngoài đường á, thì hiện tại tối nay á, là đã âm ở dưới 0 độ rồi, thì rất là lạnh. Thì hai vợ chồng vừa mới đi về một cái là lạnh quá, thì vào sẽ order một cái ấm trà của người Kazakh. Thì đây là trà Kazakh, là trà đen trộn với lại sữa loãng, và uống trên một cái chén giống như uống rượu vậy đó. Trà đấy nó vị sao? Hơi nhạt nhạt, hơi loãng loãng, nó có thơm vị sữa. Nhưng mà mọi người thích uống đường thì mọi người có thể bỏ thêm đường, mọi người thích uống muối thì mọi người có thể uống trà giống như trà muối của Nepal hoặc là Tây Tạng. Trà này cũng rất là ngon. Khán giả ở đây chắc là đang rất là tò mò, không biết là cái tủy xương này và cái cơm này thì sẽ ăn như thế nào đấy, không biết là Thảo có thể thưởng thức, có thể chia sẻ cho khán giả xem được không? Thảo sẽ ăn thử cái món chị đẹp tối nay. Ăn cái tủy trước này.
Họ Làm cái sẽ tụy ăn chưa? thử cái món chị đẹp tối nay. Cái tụy nhìn hấp dẫn này. Đó. Cái đấy cầm húp luôn á. Cầm hút luôn hả? Cắm hút luôn đây. Nó dễ dễ mà. Tại vì hai đầu nó đều cắt hết đi hết. Vậy hả? Ừ. Nó nướng mà chín. Có nóng chín không? sẵn. Nóng. Nhưng mà húp phát đấy nhìn béo nhỉ. Úi giời. Béo lắm luôn á. Cái tủy giống như tủy bò mà khi mà mình đi ăn ở nhà, ví dụ như ở Việt Nam là cái món đi ăn bún bò mà hút tủy xương á. Với ăn phở bò cũng hút tủy xương được mà đúng không? Cũng có món quẩy hút tủy. Thì đây là cái tủy xương là nấu, người ta nướng ra, khi mà người ta hầm kỹ xong rồi người ta sẽ cắt ra, xong rồi người ta sẽ nướng. Đây cũng là một món ăn truyền thống của người Kazakh luôn. Đặc Đúng biệt rồi. là những cái vùng núi cao á, thì mọi người ăn thịt bò, thịt cừu rất là nhiều á, thì người ta sẽ chặt cái phần xương này ra và người ta sẽ nướng. Xong rồi người ta sẽ lấy cái phần tủy này ra ăn cùng với bánh mì. Khi mà Đó. các bạn đi về những cái vùng Trung Á và đặc biệt là Kazakhstan đây thì sẽ tìm được cái món cơm này rất là nhiều các bạn, tại vì nó phổ biến ở Kazakhstan đấy các bạn nhé. Thơm nhã mang luôn chồng ạ. Cái tủy này cũng thơm mà nó béo. Béo rồi. Ai mà thích ăn béo thì ăn tủy này rất là ngon. Thì Thảo đang lấy ra Và nhìn và đĩa cơm hấp dẫn nhỉ. ăn cùng cái phần cơm này để nó như thế nào. Các bạn biết sao? Tại vì ở Kazakh người ta hay ăn cơm mà người ta hay cho cái đĩa to như thế này, là một phần là phong cách người ta khi mà đi ăn uống cùng nhau mọi người sẽ ăn chung vào ấy các bạn. Ví dụ một cái đĩa này là 4-5 người sẽ cầm một cái thìa lên, là mọi người sẽ kiểu như là gắp xúc luôn vào, mọi người ăn chung cùng với nhau. Nên là khi mà vào gọi ăn theo cơm kiểu giống như Việt Nam đúng không? Ăn family style. nhưng mà gia đình nếu mà ở Việt Nam thì mọi người sẽ múc ra từng chén một, từng bát một con một, nhưng mà ở đây mọi người sẽ để nguyên như thế là mọi người ăn luôn các bạn. Kiểu chia sẻ văn hóa. Ngon nhỉ? Đấy. Cơm á rang, nó có vị hơi mặn mặn nhá, mà rất là khô, rất là ráo. Nhưng mà tại vì khi mà nó bỏ mấy cái hạt khô vào á, ví dụ như là mơ nè, nho nè, và trong này có thêm ớt nữa mọi người ạ. Nè, ớt gọi là ớt dầm á, ớt dầm chua á. Là ăn cắn cái vị Muối. nó cay cay tha tha, nó ngọt ngọt, nó hòa quyện rất là nhiều vị với nhau. Đặc biệt là cái phần thịt bò này thì nó rất là mềm, rất là thơm. Cộng thêm cái vị béo của cái mỡ nữa, cái phần tủy nữa. Mình không biết phần xúc xích ngựa này như thế nào thì mình sẽ ăn thử. Lần đầu tiên ăn xúc xích ngựa. Ở đây người ta gọi là ham ngựa. Ngựa nhiều mà đấy, các bạn đi trên sáng thấy trên đường mình đi là nào là ngựa, nào là cừu, là quá trời ở Kazakhstan luôn. Ngon lắm luôn. Ngon à? Giống thịt không khói mà theo kiểu giống như thịt Ibico á. Ibico là thịt gì? Thịt heo Ibico á, thịt heo xông khói của Ý. À. Ý và Tây Ban Nha người ta hay ăn cái loại Ibico á, hoặc là mọi người hay đi ăn lẩu thì có cái loại thịt xông khói á. Nó thơm mà tại vì ở trong cái lớp này nó có cái mỡ, nên nó ăn nó béo mà nó có cái mùi đặc trưng, nó có cái mùi lạ. Nhưng mà cái mùi này không gây ngán, không có gây khó chịu. Cái mùi này rất là thơm luôn. Ăn rất là thơm luôn á mọi người. Đây là một cái món ăn rất là lạ. Lần đầu Thảo ăn á thì rất là thơm, rất là ngon. Lần đầu Thảo ăn xúc xích ngựa. Và cái món cơm này cũng như vậy luôn, giống cái cơm rang Việt Nam mình, nhưng mà cái cơm nó rất là chắc. Đây là một cái món khá là nổi tiếng và cũng là một cái món đặc trưng của người Kazakh đó mọi người. Nếu như ai mà tới đây á thì mình khuyến khích mọi người nên ăn thử và phải ăn thử luôn. Tại vì món này rất là ngon. Và bánh mì thì mình có thể ăn kèm với lại phần tủy bò này, tủy nướng nè. Rất là ngon. Bánh mì này béo ngon. Cái tủy nó béo xong mút cái xong ăn cùng bánh mì. Đúng rồi. Đúng bài. Thử ăn cái bánh manti ở Kazakh xem có giống momo ở mấy nước Nam Á không các bạn.
Y chang Momo luôn nha. Y chang Momo. Mà bên này mình ăn phải cái này thì nó nhét kiểu hơi ít nhân đấy các bạn, nhưng mà cũng ngon. Ngon lắm. Cái sốt nó khá không? Nó kiểu sốt nó không cay cho quá nên là ai kiểu vừa đủ ấy. Không quá cay các bạn, ngon lắm. Đấy, một hành trình rất là dài. Hôm nay đi phải mấy trăm cây các bạn. Trong này phải tầm gần 400 cây bọn mình đi như vậy. Cái này thì Chồng lấy cái nĩa. ở đây. Béo ngon đấy nhở. Béo quá trời các bạn. Rất béo. Ngon quá. Ăn cùng với bánh mì à. Cái súp xếp sữa ngon nhở. Lạ nữa đúng không? Đúng rồi, ngon. Đi về Kazakh này thì như bữa trước mình cũng đi đến đây một lần rồi ấy. Và đây là lần thứ hai mà về Kazakh này thì các bạn có thể nhìn qua cuộc sống ở Kazakh thì mình thấy là bản thân mình thấy là hơi kiểu nó buồn tẻ một chút đấy các bạn. Nên là lần này mình quay lại Kazakh thì mình chỉ có ở lại vài hôm thôi. Thì sau hôm nay đây thì mình với Thảo sẽ rời khỏi Kazakh và lại đến những cái đất nước khác ở vùng Trung Á. Thì cũng phải bật mí cho các bạn biết là ở Kyrgyz này thì mình cũng có một người bạn mới quen, thì mình cũng tình cờ biết được là anh cũng sống ở Kyrgyz, bây giờ là sống luôn ở Kyrgyz thời gian rất là lâu rồi các bạn. Thì sau tập hôm nay đây thì mình sẽ sang Kyrgyzstan để và cùng đến nhà anh đấy và xem cuộc sống của anh người Việt sống ở những cái nước Trung Á này như thế nào các bạn nhé. Xem anh sống ra làm sao, ăn uống ra làm sao, rồi vợ con bên này đang sống như thế nào, học hành ra làm sao các bạn nhé. Thì tập hôm nay cũng đến đây thì mình cũng xin phép kết thúc. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi đến những giây phút cuối cùng này. Và các bạn đừng quên đăng ký kênh cũng như là đặt bò khô qua số Zalo là 0378 154 335 để ủng hộ mình và Thảo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn tập sau. Bây giờ phải chơi hết cái này các bạn. Phải chơi hết cái đĩa cơm này là hai vợ chồng là phải no đến ngày mai luôn, khỏi đi ăn luôn các bạn ạ.